Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình Và mình là Kiều Trinh Hôm nay thì mình sẽ review và soát 3 màu son đỏ đất của ba dòng son cùng hãng Lizzy nội địa chung Ba dòng son này thì đều có thiết kế kiểu hoàng cung siêu đẹp Nhìn rất là sang chảnh và rất ấn tượng Vỏ giấy cầm cũng chắc, không bị ọp ẹp Thỏi son cầm thì cũng nặng tay nữa Để biết rõ hơn về ba màu son đỏ đất của ba dòng son này thì chúng ta cùng vào phần soát luôn nha Đầu tiên là dòng son có tên Lizzy Chan Dress Lip Color Lipstick. Dòng son này thì có thiết kế nhỏ nhất trong cả ba, dài khoảng 7 cm. Mỗi màu son thì vỏ bên ngoài lại được in hình riêng và màu 04 mình đang soát đây thì là có in hình con cò trắng cùng nền màu đỏ rất là đẹp. Trên thân son có in một chữ Lizzy nữa thôi. Nắp son mở ra cũng thấy khá là chắc chắn, không sợ bị bung nắp son khi mang theo di chuyển. Đầu đánh son là dạng hình tròn dẹt, thỏi son thì có dung tích là 3,5 g. Mùi son này thì như kiểu là mùi kẹo xe hồi bé mình hay ăn ấy mùi cũng nhẹ thôi nên là các bạn không phải lo lắng quá nhiều về phần mùi son chất son thì bạn này rất là ấn tượng vì mình mới quẹt lên chỉ một quẹt thôi mà màu đã lên đậm rồi đây là kiểu chất son satin bóng cực kỳ là nhiều dưỡng lướt trên môi rất là mịn môi khô hay là kh môi như thế nào thì cũng bất chấp dùng được tất luôn son sẽ nhạt màu dần sau khoảng 5 tiếng đánh son càng ngày thì lớp bóng sẽ càng bay mất nhưng mà trên môi mình vẫn còn một độ ẩm nhất định không làm cho môi bị khô môi thì lúc nào cũng có cảm giác nhẹ như là không đánh son ý Ăn uống thì có dây da Mình test với một bữa cơm không có nước Và cũng không có dầu mỡ thì son vẫn còn một lớp nhẹ trên môi Màu đỏ nâu này rất rất ít đất và có ánh cam Vì tông màu này ít đất nên là sẽ không sợ bị già khi đánh Phù hợp với mọi tông da luôn nha Dòng son này thì mình có thêm 3 màu nữa Mỗi màu thì lại có một in hình khác nhau rất là ấn tượng Màu 05 in hình chim phượng hoàng và nền màu vàng Màu son thì là một màu cam cháy ánh vàng rất là ấn tượng Màu 03 thì in hình hiêu nền màu xanh là một màu son đỏ thuần Màu số 2 còn lại thì là cái hình gì mình không thể nhận ra nổi Đây là một màu son cam san hô Tiếp theo là dập son có tên Beauty Color Lipstick Thiết kế dòng này còn sang chảnh hơn cả dòng vừa rồi nữa cơ Điểm ấn tượng là cái viên góc cạnh màu bạc ánh vàng sáng chiếu chiếu Nhìn rất là đẹp Hình của thỏi son này là hình con thỏ trắng đáng yêu Nền thì là nền màu xanh đậm tuy nhiên nắp son của dòng này thì lại không được chắc chắn như dòng vừa rồi khi mở nắp ra thì sẽ thấy in bên trong thân đen là chữ Lizzy. son thì có trọng lượng 3,8 gram đầu son vát uh, vát kiểu vắt ngang ấy, chứ không vắt một bên nhưng mà vắt ngang chứ không phải nhọn đỉnh như các dòng son cổ điển Mùi của dòng son này thì hơi giống mùi sáp nhưng mà cực kỳ nhẹ, nhẹ hơn cả mùi vừa rồi nữa cơ. Chất son này thì cũng dạng satin giống dòng vừa rồi, son lướt trên môi rất là mềm nhưng mà mình thấy không được mềm và ít dưỡng hơn thỏi vừa rồi một xíu. Độ lên màu cũng nhạt hơn nữa, còn lớp finish của hai dòng son thì như nhau, độ bám màu cũng ngang dòng son trước nữa. Màu son đỏ đất này thì là mã 03, có nhiều đất hơn màu trước và ánh hồng, tông màu này thì cũng không bị già vì vẫn có nhiều sắc đỏ, tuy nhiên tông màu này sau khi trôi đi thì lại có một lớp bay hồng nha. Cả ba dòng son ngày hôm nay mình soát thì đều đang được bán ở Josie Beauty với giá là 140.000 Đây là một mức giá rất là phải chăng cho cái dòng son này Chất lượng thì cũng rất là ok và thiết kế thì siêu đẹp nữa Josie Beauty thì là một cái shop bán chuyên đồ chung và rất rất nhiều đồ chung ý Cảm giác là nhiều kể cả cái gì bên Trung Quốc mà cái shop này nó cũng có ý, Nên là mọi người có thể tham khảo ở đây nha Dòng son này thì mình cũng có 4 thỏi Màu 05 thì hình như là in hình kiểu cung đình có nền màu vàng và màu son thì là màu cam cháy ánh vàng màu 04 là hình con hạc nền đỏ đậm màu cam gạch còn màu 02 còn lại thì hình hình như là kiểu mây mây mình cũng không nhận ra và có nền màu đỏ màu son thì lại là màu đỏ ánh cam Cuối cùng thì là một dòng son mà mình thích nhất, có cái tên siêu dài và khó đọc Chinese Style in Grace Lip Grace không biết là mình đọc có đúng không nha, chắc là sai rồi. Dòng son này thì có thiết kế vuông, thân nhám, nhìn được màu son bên trong khá là quen thuộc rồi. Điểm nhấn thì vẫn là các hình được in trên phần nắp son. Màu 03 này thì có nắp son in hình nhiều bông hoa. Cọ son thì đều dẹt ở hai bên, cũng rất là dễ để viền môi. Dung tích mỗi thỏi son thì là 5ml. Mùi son này thì giống một cái kẹo mình thấy rất là quen mà không thể nhớ nổi, nhưng mà mùi son này hơi bị nồng nên là mọi người chú ý nha. Chất son của dọc này thì thực sự khiến mình bất ngờ Lúc tán lên thì mình nghĩ đây là chất son velvet Nhưng mà không, để khoảng 2 đến 3 phút sau thì son sẽ xét lì lại Và hiện trên môi một hiệu ứng lì mờ ảo rất là đẹp Nhưng mà đỉnh hơn nữa thì trên môi mình không hề có cảm giác nặng môi Cảm giác cực kỳ nhẹ môi luôn Son cũng không có bột lợn cợn Vì mình thích dòng này quá nên là đang có ý định làm video swatch cả bốn màu mình đang có Không biết là mọi người có hứng thứ không nhỉ? Comment ở dưới cho mình biết nha Màu đỏ đất này thì là mã 03, màu này có nhiều đất nhất trong cả ba và cũng cá tính nhất nữa. Đánh lòng môi thì sẽ hiện có cả sắc hồng, đánh phun môi thì chuẩn đỏ nâu và cực kỳ cá tính. Các bạn thích phong cách nổi loạn một xíu thì kiểu gì cũng thích đánh phun môi cái dòng son này. Dòng son này nếu có để lâu thì mình cũng không cảm thấy bị khô môi, có lộ rãnh môi nhưng mà cũng không bị kiểu gằn quá xuống ấy. Son nếu ăn không ăn uống thì có thể bám màu lên tới 6 hoặc là 8 tiếng. Ăn uống va chạm mạnh thì sẽ có dây ra một xíu, còn nếu chạm nhẹ thì sẽ không bị dây màu ra đâu. Ăn một bữa lớn thì son vẫn còn màu và trôi khá là đều, không phải trôi kiểu lòng môi hết còn viền ngoài vẫn còn đâu. Là sẽ làm video riêng về dòng son này nên là mình sẽ không mô tả màu và thiết kế rõ hơn và sẽ uh, mô tả kỹ hơn ở video lần sau. Cảm ơn mọi người đã xem đến hết video. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Bye bye.